Lộ tin tàu Iran nổ súng vào tàu chở dầu ở eo biển Hormuz. Iran tuyên bố đóng cửa eo biển Hormuz. Mỹ quyết tâm phong tỏa eo biển Iran bất chấp Iran báo mở hoàn toàn eo biển. Tổng thống Mỹ Donald Trump đề nghị Trung Quốc không cung cấp vũ khí cho Iran. Iran đe dọa đánh chìm tàu chiến Mỹ. Gần 120 máy bay, tàu chiến và 10.000 binh sĩ Mỹ bao vây chặt eo biển Hormuz. Iran ra lệnh tiêu diệt nếu binh sĩ Mỹ và Israel đổ bộ. Cùng đầy đủ hàng loạt diễn biến bất ngờ khác trong suốt 2 ngày qua sẽ có ngay sau đây. Lộ tin tàu Iran nổ súng vào tàu chở dầu ở eo biển Hormuz. Khoảng 18 giờ 20 phút tối 18 tháng 4, hãng tin AFP tường thuật theo báo cáo của một cơ quan an ninh hàng hải Anh, các tàu vũ trang của Iran hôm nay đã nổ súng vào một tàu chở dầu ở eo biển Hormuz sau khi quân đội Iran đảo ngược cam kết về việc mở eo biển này cho tàu thuyền qua lại. Thuyền trưởng của tàu chở dầu cho biết đã bị 2 tàu của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran IRC tiếp cận ở vị trí cách Oman khoảng 37 km về phía đông bắc. Trung tâm điều phối thương mại hàng hải Anh nói rằng phía Iran không đưa ra bất kỳ cảnh báo nào qua radio và các tàu vũ trang sau đó nổ súng vào tàu chở dầu. Theo báo cáo, tàu chở dầu và thủy thủ đoàn hiện an toàn. Nhà chức trách đang điều tra vụ việc. Nếu lệnh phong tỏa vẫn tiếp diễn, eo biển Hormuz sẽ không thể tiếp tục mở cửa. Ông Ghalibaf viết trên mạng xã hội X đồng và cho biết việc lưu thông qua Hormuz phụ thuộc vào sự cho phép từ phía Iran. Phía Iran cũng đặt ra 3 điều kiện cho tàu thuyền đi qua eo biển Hormuz. Đó là chỉ chở hàng thương mại, đi theo tuyến chỉ định và phối hợp với IRGC của Iran. Ông Ghalibaf cũng nói việc đóng hay mở và các quy định quản lý nó sẽ do tình hình thực địa quyết định chứ không phải do mạng xã hội. Và chỉ trích những bình luận trên mạng xã hội Truth Social của Tổng thống Mỹ Donald Trump từng viết rằng Iran đã đồng ý sẽ không bao giờ đóng cửa eo biển Hormuz nữa, sẽ không còn được sử dụng như một vũ khí chống lại thế giới nữa. Iran tuyên bố đóng cửa eo biển Hormuz trở lại sau khi Mỹ không chấm dứt lệnh phong tỏa hàng hải. Iran nhanh chóng đảo ngược quyết định mở lại eo biển Hormuz, tái áp đặt các biện pháp hạn chế đối với tuyến đường thủy quan trọng này sau khi Mỹ tuyên bố động thái đó sẽ không chấm dứt lệnh phong tỏa. Bộ Chỉ huy Quân sự Liên hợp Iran ngày 18 tháng 4 tuyên bố quyền kiểm soát eo biển Hormuz đã được trả về trạng thái trước đây dưới sự quản lý và kiểm soát chặt chẽ của lực lượng vũ trang Iran. Quân đội Iran cảnh báo sẽ tiếp tục phong tỏa hoạt động vận chuyển qua eo biển Hormuz chừng nào lệnh phong tỏa các cảng của Iran do Mỹ thực hiện vẫn còn hiệu lực. Tehran cảnh báo Mỹ, bất kỳ sự thất hứa nào đối với các cam kết cũng sẽ phải đối mặt với những hậu quả nặng nề. Quyết định đóng cửa eo biển Hormuz trở lại được đưa ra không lâu sau khi Ngoại trưởng Iran Abbas Araghchi thông báo eo biển Hormuz hoàn toàn mở cửa. Ngoại trưởng Iran Seyed Abbas Araghchi thông báo trên mạng xã hội hôm 17 tháng 4, phù hợp với thỏa thuận ngừng bắn ở Liban, việc lưu thông của tất cả các tàu thương mại qua eo biển Hormuz được tuyên bố hoàn toàn mở cửa trong thời gian còn lại của lệnh ngừng bắn, theo tuyến đường phối hợp như đã được tổ chức cảng và hàng hải của Cộng hòa Hồi giáo Iran công bố. Phản hồi lại, ông Trump đã đăng trên Truth Social rằng Iran vừa thông báo rằng eo biển Iran đã mở cửa hoàn toàn và sẵn sàng cho việc thông hành trọn vẹn. Xin cảm ơn. Nhưng trên một bài đăng khác, Tổng thống Mỹ nhấn mạnh lệnh phong tỏa đường biển của Mỹ đối với các cảng của Iran sẽ vẫn có hiệu lực đầy đủ đến khi giao dịch của chúng ta với Iran hoàn tất 100%. Quy trình này nên diễn ra nhanh chóng vì hầu hết các điểm chính đều đã được thương lượng. Gần 120 máy bay, tàu chiến và 10.000 binh sĩ Mỹ phong tỏa các cảng của Iran. Mỹ mở rộng lệnh phong tỏa hàng hải với Iran và tuyên bố duy trì hành động này chừng nào còn cần thiết. Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ cho biết họ đã triển khai hơn 12 tàu chiến, 100 máy bay và hơn 10.000 binh sĩ để thực thi lệnh phong tỏa đối với các cảng biển của Iran kể từ 13 tháng 4, ngay sau khi cuộc đàm phán đổ vỡ. Theo Times of Israel, Theater nêu rõ các lực lượng Mỹ không phong tỏa eo biển Hormuz mà chỉ tập trung vào các cảng biển và đường bờ biển của Iran. Cho đến nay, đã có 14 tàu phải quay đầu để tuân thủ lệnh phong tỏa kể từ khi lệnh này có hiệu lực. Tuy nhiên, lực lượng Mỹ chưa đột kích lên bất cứ tàu nào. Ông Mohsen Rizai ảnh báo lực lượng vũ trang Iran có thể đánh chìm tất cả tàu chiến Mỹ ở Vịnh Ba Tư nằm trong tầm bắn của tên lửa nước này. Việc gia hạn lệnh ngừng bắn hoàn toàn không có lợi cho chúng tôi. Đó là ý kiến cá nhân của tôi. Cần phải tăng cường sức ép. Các bệ phóng tên lửa của chúng tôi đang nhắm vào những tàu này và chúng tôi sẽ đánh chìm tất cả. Không tàu nào thoát được, ông Rizai nói với kênh truyền hình nhà nước Iran trong một cuộc phỏng vấn. Theo ông Rizai, hiện tại có những lý do để duy trì lệnh ngừng bắn và đồng thời tiến hành đàm phán. Tuy nhiên, đó chỉ là sự tạm lắng về quân sự, chứ không phải là một lệnh ngừng bắn vĩnh viễn. Iran dọa đánh chìm tàu chiến Mỹ. Cố vấn quân sự Iran Mojtaba Khamenei cảnh báo Iran sẽ đánh chìm các tàu của Mỹ tại eo biển Hormuz nếu Washington đóng vai trò cảnh sát tại nút thắt vận tải quan trọng này. Trong khi đó, ông Ali Abdullahi, người đứng đầu Bộ Chỉ huy Trung tâm của quân đội Iran, tuyên bố các hành động tiếp diễn của Mỹ nhằm vào giao thông hàng hải của Iran sẽ bị xem là một mối đe dọa trực tiếp. Nếu Mỹ tiếp tục phong tỏa và tạo ra sự bất ổn đối với các tàu thương mại và tàu chở dầu của Iran, thì điều đó sẽ cấu thành bước mở đầu cho việc vi phạm lệnh ngừng bắn. Các lực lượng vũ trang hùng mạnh của Iran sẽ không cho phép bất kỳ hoạt động xuất khẩu hay nhập khẩu nào tiếp tục ở Vịnh Ba Tư, biển Oman và Biển Đỏ. Iran. Theo Times of Israel, Hải quân Mỹ ngày 16 tháng 4 cho biết
Mỹ đã mở rộng lệnh phong tỏa hàng hải đối với Iran, bao gồm cả các loại hàng hóa bị coi là hàng cấm, và tuyên bố bất kỳ tàu thuyền nào bị nghi ngờ cố gắng tiếp cận lãnh thổ Iran sẽ phải chịu quyền thăm dò và khám xét của bên tham chiến. Các mặt hàng cấm bao gồm vũ khí, hệ thống vũ khí, đạn dược, vật liệu hạt nhân, dầu thô và các sản phẩm dầu tinh luyện, sắt, thép và nhôm. Những con tàu này, bất kể vị trí ở đâu, đều phải chịu sự thăm dò và lên tàu, khám xét và tịch thu. Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ Jan Kiên cảnh báo Mỹ sẽ truy đuổi bất kỳ tàu thuyền nào cố tình hỗ trợ Iran. Việc thực thi sẽ diễn ra cả trong lãnh hải Iran và các vùng biển quốc tế. Loại khỏi vòng chiến đấu tất cả lính đổ bộ. Phía Iran tuyên bố rằng tư lệnh quân đội Iran Amir Khatami ra lệnh không được để bất kỳ binh sĩ Mỹ hay là Israel nào sống sót nếu hai nước tiến hành chiến dịch tấn công trên bộ và lãnh thổ Iran. Tư lệnh quân đội Iran đã ra lệnh rằng trong trường hợp bị xâm nhập trên bộ sẽ phải có những hành động quyết đoán. Ông nhấn mạnh rằng không một ai xâm nhập được phép sống sót, theo hãng tin IRNA. Trong khi đó, ông Mohsen Rizai cũng cảnh báo lực lượng vũ trang Iran có thể đánh chìm tất cả tàu chiến Mỹ ở vịnh Ba Tư nằm trong tầm bắn của tên lửa nước này. Iran dọa đánh chìm tàu Mỹ trên eo biển Hormuz nếu Washington muốn kiểm soát eo biển chiến lược này. Theo AFP Reuters, ông Mohsen Rizai, cố vấn quân sự cho lãnh tụ tối cao phát biểu, sự hiện diện của những tàu này đang tạo ra rủi ro lớn cho quân đội Mỹ. Chúng sẽ bị đánh chìm ngay từ loạt tên lửa đầu tiên từ Iran. Tất cả đều nằm trong tầm bắn và có thể bị phá hủy bất cứ lúc nào. Ông Trump muốn trở thành cảnh sát eo biển Hormuz. Đây có thực sự là công việc của các ông không? Đây có phải là công việc của một đội quân hùng mạnh như Mỹ không? Quan chức Iran còn mô tả kịch bản Mỹ điều quân đổ bộ nước này là điều tuyệt vời, bởi Tehran sẽ bắt được hàng nghìn con tin, sau đó có thể đòi tiền chuộc 1 tỷ USD mỗi người. Tổng thống Mỹ Donald Trump ngày 15 tháng 4 cho biết ông đã đề nghị Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình không cung cấp vũ khí cho Iran và đã nhận được lời khẳng định rằng Bắc Kinh không tham gia hành động này. Trả lời phỏng vấn Fox Business, Tổng thống Trump chia sẻ ông đã viết thư cho Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và nhận được phản hồi rằng về cơ bản Trung Quốc sẽ không làm như vậy. Tuy nhiên, nhà lãnh đạo Mỹ không tiết lộ thời điểm hai bên trao đổi thư từ. Động thái này diễn ra ngay sau khi ông cảnh báo sẽ áp mức thuế tới 50% đối với các quốc gia cung cấp vũ khí cho Tehran. Song song với các động thái ngoại giao, Mỹ tiếp tục gia tăng áp lực thông qua lệnh phong tỏa hàng hải nhằm vào Iran. Khu vực eo biển Hormuz đang bị kiểm soát chặt chẽ, khiến nhiều tàu chở dầu buộc phải quay đầu. Mỹ và Iran đã nhất trí tiếp tục đàm phán hòa bình, nhưng hai bên chưa ấn định thời gian và địa điểm cho vòng thương lượng mới, theo Bugasg. Sau khi vòng đàm phán hòa bình thứ nhất tại Islamabad cuối tuần trước kết thúc mà không đạt thỏa thuận nào, Reuters và AP cho biết phái đoàn nước Mỹ và Iran có thể tiến tới vòng đàm phán thứ hai trong ngày 16 tháng 4 tại Pakistan. Tuy nhiên, kế hoạch này nhiều khả năng không diễn ra do Thủ tướng Pakistan Shehbaz Sharif đang công du tới Ả Rập Saudi hợp tác song phương cũng như hòa bình và an ninh khu vực Qatar và Thổ Nhĩ Kỳ ngày 15 đến ngày 18 tháng 4. Truyền thông nhà nước Iran cũng đưa tin một phái đoàn Pakistan đang trên đường đến Iran để truyền tải một thông điệp từ phía Mỹ và lên kế hoạch cho vòng đàm phán thứ hai.